Con thấy trên video clip trên mạng đưa tin một cụ bà 93 tuổi ở Hà Nam chết đi sống lại. Bác đã xem video clip đó chưa ạ? Con xin hỏi mấy câu ạ. Hỏi đi, chưa coi nhưng mà hỏi đi. Thưa bác, câu thứ nhất, trong lúc ngưng thở, cụ bà thấy 3 hiện tượng như: 1. Ông bà cha mẹ người thân. 2. Nhóm người hung dữ. 3. Các nhà sư. Như vậy, các hình bóng này có phải là các vị thánh thử không ạ? Cái này không phải, cái đó là tự nhiên. Nhưng mà nếu mà người nào mà thấy ba cái trường hợp này là công đức rất ít. Công đức nhiều không thấy cái này, công đức nhiều nó là khác, nó thấy tuần tự khác. Này là công đức rất ít, về được nhưng mà rất ít. Nó là cái này là bằng thực tình, là vừa mất là cha mẹ ông bà mình xuất hiện kêu về con về với ba mẹ với ông bà vậy đó. Đó là công đức rất ít mới được nha. Còn công đức khá chú không có ấy. Công đức khá một chút xíu thì không có thấy cái trường hợp này. Công đức khá một chút là do thần thử. Còn ông nhà sư nó cũng vậy. Thì bởi vì ngày xưa đã tu với ai thì tu với mấy ông sư, thì giờ những người mà đã mất rồi người ta xuất hiện. Rồi con hỏi tiếp đi. Dạ thưa bác, có khi nào thánh thử thêm một hình bóng nào khác ngoài 3 lần hiện ra như trên không ạ? Nói đúng ra đây là cái căn bản người ta dạy vậy thôi, chứ sự thật đâu phải mà mình thấy vậy đâu. Nó nhiều chuyện mà người bắt đầu đi vào cái về Phật giới thì người ta nói cho mình 3 cái giai đoạn thử vậy thôi. Nhưng mà nắm được cái căn bản này thì người ta thử kiểu nào không thua gì hết. Đó, cái này ta nói dạy căn bản chứ bây giờ ví dụ một cái mà vấn đề mà người thân xuất hiện, đâu phải ông bà, nhiều khi không phải ông bà, rồi người khác, cô bác chú, người nào mà ngày xưa mà thương mình nhất á, thì người ta xuất hiện. Người ta nói căn bản vậy thôi. Có nghĩa là người ta ghi là gọi là gia đình kêu về, thì ông bà cha mẹ anh em không cần quen, người ta kêu đó là một cái hình thức. Rồi thứ hai nữa đó là mấy cái người mà hung dữ, như cái bà nãy con nói cái hung dữ, thì đây là ngày xưa bà cũng sống mấy chục năm thì đương nhiên phải trải qua những cái chuyện mà ở thế gian này đụng chạm rất nhiều, thì những cái hình ảnh nó sẽ nổi lại. Con nhà sư cũng vậy, hồi xưa được biết gặp biết bao nhiêu ông thầy, thì giờ tất cả những hình ảnh mà bên kia còn nó lưu trong tàng thức của mình á, rồi bắt đầu nó hiện ra, nó kéo ra. Rồi con hỏi tiếp đi. Thưa bác, cụ bà kể là thấy có một bầu tròn vàng sáng trong, bên trong trống trơn, không có hình bóng nào cả. Vậy con xin hỏi bác, đây là cái gì ạ? Cái đó là hoa tiêu thiệt á. Nếu mà trong cái hoa tiêu mà không thấy cái gì là hoa tiêu thật. Đó là cái có nghĩa là thay vì chưa tới ông thánh thử, nhưng mà có nghĩa là dòng tộc thử rồi thì nó qua được, thì có nhiều khi ông thánh ông không thử, ông cho nhìn thấy luôn. Nhưng mà tôi có nói thế này, cái cụ bà này nè, bây giờ bởi vì từ khi mà công bố quyền ký ra, chưa có người nào về Phật giới mà người ta trở lại, duy nhất chỉ có bà này. Nó thành ra bà này trở lại để gì? Tôi nói thật, hôm dường như là mấy tháng trước có ai hỏi á, tại cái cụ này nè ít công đức quá thì ông thần mới cho trở lại. Mà bây giờ đó tôi nói thiệt á, người nào mà giúp cái cụ này á, thì người đó có công đức. Mà hiện giờ bà cụ này trở lại ha, kỳ này bà hốt công đức luôn á. Tất cả những người nào biết cái trường hợp này, chỉ tin thôi thì bà có công đức rồi. Thì bây giờ con suy nghĩ, người Việt Nam mình bao nhiêu biết người biết bà. Chú thì không có hiểu, chứ không biết đánh giá là trong cái mạng là bao nhiêu người. Nhưng mà được cụ này khi trở về Phật giới công đức vô lượng. Bây giờ ai cũng biết mà, nó hy hữu. Và cái này thì cũng có thể là ông thần muốn cho bà này trở lại để chi? Nói rằng cái thiền tông nó là chân chánh như vậy đó. Hơn nữa bà công đức ít quá, thôi bà lợi bà kiếm mới công đức nó đi về sau.
Nói nó hy hữu, cái này hy hữu lắm. Tất cả những vị Phật ra đời mà khi công bố huyền ký đều có những cái trường hợp này hết. Rồi con hỏi tiếp đi. Thưa bác, vì sao cụ bà bị bệnh rất nặng về lục phủ ngũ tạng? Bác sĩ chê không chữa được, bà ăn vào thì ói ra. Và khi tỉnh dậy thì bà không uống một viên thuốc nào, và bà lại ăn uống được bình thường và hết bệnh ạ. Vì sao lại có hiện tượng lại như vậy ạ? Cái này nó dễ, sao đâu có gì khó. Bây giờ mà một vị thần hoặc một vị Phật mà muốn cho một cái người này trở lại đấy, thì trước khi muốn cho bà trở lại phải đóng cái vai trò tạo cho bà bệnh giả. Thấy không? Bà bệnh nghĩa là nói mấy ông nói đúng là ông thần giật bà đấy, cho bà bệnh. Người ta mới đem vô trong bác sĩ khám bệnh gì, làm sao mà khám bả bệnh gì không báo được. Là vì sao? Nó che nó lên. Ví dụ bây giờ gia đình nó giật phải không, quảng hồn chạy vô nhà thương, đem vô nhà thương, vừa vô nằm xuống rồi ông thần cũng che toàn bộ hết, che bộ cơ thể và che bằng điện tử âm á. Thì những cái kiến X quang hoặc là tim mạch hoàn toàn nó tê liệt hết, đâu có biết. Thì bác sĩ nó thôi bà chết rồi, thôi đem về. Chính bác sĩ cũng sợ nữa, không lẽ vô đây chết liền. Thành ra kêu bà về. Thì bà về sao? Về tới nhà nằm chút xíu thức dậy. Bởi vì cái này ông thần mà, ông thần thực thi nhân quả, đồng thời làm những cái bệnh hoạn cho bà để che mắt người thế gian, che mắt mấy công bác sĩ với mấy người gia đình nè. Nếu mà bà không có bệnh thì làm sao đưa vô nhà thương? Mà vô nhà thương thì khám không thấy bệnh, chết hết rồi, tiêu hết rồi, thì biết đem về. Tất cả những cái đó là do vị thần. Vị thần kêu bằng che bằng kêu bằng chụp hình tới đâu thì nó che bằng điện âm hết. Chụp phổi để che phổi, chụp tim che tim. Rồi kể như bó tay, bác sĩ thế gian bó tay luôn. Thì chỉ có nước kêu thôi bà về đi, đem bà về chôn đi. Về tới nhà xong rồi an toàn thì thôi kêu bà dậy. Rồi tôi giúp cho bà an toàn, bà đi về đó. Đây là cái hình thức của một cái vị thần thực thi nhân quả. Người ta làm được cái này, ta sử dụng điện từ âm để người ta giả bệnh. Người thế gian không có biết đâu. Nhưng mà bây giờ nếu mà tôi không nói ra cũng không ai biết được cái gì. Tại làm sao bệnh chết mà không uống thuốc mà sống lại? Nói ra không ai tin thế này. Nhưng mà Thiền Tông nó có cái chuyện này. Đây là Thiền Tông là nguyên tắc là phải vậy. Thì cụ này vậy để ta nói mới tin. Chứ giờ nói tôi nói bây giờ về Phật giới mà bây giờ không có cái trường hợp nào người trở lại nói làm sao người ta tin được. Rồi con hỏi tiếp đi. Thưa bác, bà cụ bất ngờ bị xô ngã 2 lần mà không thấy người nào tác động. Vậy thế lực nào đã làm và mục đích để làm gì ạ? Bây giờ á, thần thực thi nhân quả, ông Thánh không biết. Ủa bà chết rồi mà bà sao còn đi đây xô bà? Bởi vì ông Thánh không có hiểu ông thần. Xô cho bà chết, nhưng mà ông thần đứng kế bên làm sao xô? Té chơi thôi, giống như mình té vô cái túi gòn thôi, làm sao dập đầu được? Là do vị thần, vị thánh thử. Nhưng mà thường nguyên tắc thử lần không thử, thứ ba không được. Thánh biết tại sao xô bà không chết, thì mới suy nghĩ lại 2 lần. Thì ai rồi ông thần đứng kế bên nó không để ý. Giờ nhìn thấy ông thần bắt đầu chạy liền, thánh chạy liền. Cái đó là cái thuật của người ta. Bởi vì ông thần cho sống lại thì ông thánh giết không được. Chứ còn nếu mà tới số rồi nha, ông thần mà ông đập một cái mà chưa chết thì ông thánh đập tiếp, đập cho chết luôn. Rồi con hỏi tiếp đi. Thưa bác, sau khi bà cụ mất thật sự có phải gặp lại những hiện tượng như cụ đã thấy không ạ? Không, hoàn toàn không còn thứ nữa. Kỳ này bà trả lại kia bằng công đức, nó không ông thần cũng không dám rờ, chứ đừng có nói. Nếu bà đi kỳ sau hoàn toàn không ai tới rồi. Kinh nghiệm rồi mà đã ông thần thực thi rồi, và ông cứu lại mình để cho bà tạo công đức bà về.
Mà nên nhớ là cái trường hợp này là công đức vô lượng luôn. Có nghĩa là bà giúp còn mấy trăm ông tạo nhân vô tu vô chứng, chứ không phải một hai ông đâu. Thì trường hợp thứ hai không có, thấy không? Vì sao đi im xuôi luôn. Rồi câu hỏi tiếp đi. Thưa bác, vậy chúng con chia sẻ cái video clip này trên mạng có được không ạ? Tốt thôi. Bây giờ là thí dụ cái trường hợp này cũng trường hợp đó, cái con copy phải không? Con để tên con dưới, rồi trang trí cái hình bả cho đẹp chút. Để chi? Để người ta biết rằng cái người này của người này. Thí dụ con nhìn thấy 100 người coi thì thế nào con cũng có được 100 công đức. Chính cái thời buổi này là tạo công đức rất dễ. Copy của cái bà già này, copy già. Bây giờ tôi nói từ khi mà có cái chuyện này nó xảy ra rồi, mai mốt muốn tạo công đức, tất cả những cái gì mà hay con cứ copy ra để cho người ta xem. Cái xem người ta thì 10 người mà hiểu được 5-3 người thì mình cũng được 5-3 cái công đức. Chính cái này là tạo công đức rất dễ, không có tốn đồng nào hết. Chỉ tốn cái tiền mà mình không biết, mình mướn người ta, mướn mấy ông chuyên môn bóc ra để tên mình vô thôi. Rồi câu hỏi tiếp đi. Dạ, con xin cảm ơn bác ạ, con xin hết ạ.